Sơn ơi, Sơn, đi mày à, 861 đôi. À, 861 đôi. Đại hội đồng lần thứ 152 của Liên minh nghị viện thế giới có chủ đề nuôi dưỡng hy vọng, bảo đảm hòa bình các giải pháp hành động cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác liên nghị viện, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và thúc đẩy phát triển bền vững thịnh vượng trên toàn thế giới. Quốc hội Việt Nam sẽ cùng nghị viện các nước thảo luận công trình nâng cao hiệu quả lập pháp, Walking giáo dục alone. để hiện thực hóa các mục tiêu chung. Balik na ako sa aking hotel kasi baka mamaya mawala na ako, tinandaan ko lang ang mga daan. Dito maganda dito kasi malapit ka sa kainan. Yan, mga sa Mama Barbecue, sa mga souvenir na nagtitinda. Ang daming souvenir na nagtitinda. Kung pupunta pala at magtutur ka dito sa Vietnam, dito ka sa Sapa, sa Hanoi, then punta ka sa Sapa. Dito ang magandang place. Yan, pabalik na ako sa aking hotel. Kasi magagabi na, baka maligaw na ako. Hindi ko na alam pabalik. Lakad-lakad muna kasi nakaka-boring sa loob lang ng ng hotel. So at least dito nag-book si ma'am ng malapit sa daanan, sa kainan. See? Tabi-tabi ang restaurant dito. Ang daming Pilipino dito, grabe.